Chào các bạn, hôm nay mình muốn cùng các bạn vào bếp làm món ổi nộm ổi. Nguyên liệu mình chuẩn bị 2 trái ổi, một củ cà rốt bé, một ít rau thơm, ít lạc rang, còn 2 thìa ăn phở này nước cốt chanh, 1/4 thìa ăn phở bột canh và 2 thìa đường, một ít hồng tô mình đã rán rồi. Bây giờ bắt đầu mình làm nhé. Vậy là sau khi mình đã thái xong ổi và cà rốt, bây giờ bắt đầu mình trộn. Tiên mình cho bột canh, mình tạo đều lên cho nấm mắm muối cho nó mềm. Tiếp đến là mình cho đường. Chanh, sóc lên cho nó ngấm đều. Mình sóc xong để cho nó ngấm đều 15 phút thì là ăn được các bạn. Bây giờ mình để khoảng 15 phút. Vậy là mình đã để cho nó ngấm được 15 phút rồi. Bây giờ mình bày ra đĩa để thưởng thức các bạn nhé. Rất ngon. Vậy là mình đã hoàn thành xong món nộm ổi. Bây giờ mình gắp một miếng mình ăn thử nha. Rất là ngon các bạn. Vị thơm của lạc, chua chua ngọt ngọt của đường chanh.